Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bò kho thì đã rất quen thuộc rồi. Vậy bò kho chay thì như thế nào? Hôm nay Diễm chia sẻ công thức bò kho chay rất là đơn giản nhưng mà ngon lắm. Dưới công thức này mình có thể mua thịt bò chay làm sẵn hoặc là mình tự làm thịt bò chay tại nhà, rất là đơn giản. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bò kho chay với Diễm nha. Mình đi làm thịt bò chay trước. Diễm có 100g bột mì căn hay còn gọi là bột gluten. Diễm dùng hiệu này. Ở Na Uy thì Diễm thấy mình mua dễ dàng nhất là mình mua trên internet ha. Chất lỏng để trộn vào bột thì tùy mình lựa chọn nha. Ở đây Diễm có 150ml sữa nóng, Diễm dùng sữa tươi. Còn nếu mà mình không ăn được sữa tươi, mình có thể dùng sữa đậu nành cũng rất là ngon. Diễm cho vào 4g hạt nêm nấm. Và để tạo mùi thơm cũng như là giúp cho cái bột nó có cái màu nâu nhạt thì Diễm có 1g bột cacao. Nếu mà mình không có bột cacao thì mình có thể bỏ qua cũng được. Rồi bây giờ mình khuấy cho bột cacao nó hòa đều vào trong sữa nha. Mình dùng sữa nóng hoặc là sữa ấm thì bột cacao này nó sẽ dễ tan hơn. Lưu ý là mình phải khuấy cho nó tan hoàn toàn. Sau đó mình sẽ cho từ từ vào trong cái bột gluten. Vừa cho mình vừa khuấy đều theo một chiều như vậy cho tới khi hết cái hỗn hợp chất lỏng. Sau khi mà mình cho hết cái hỗn hợp chất lỏng này rồi thì mình lấy bao tay hoặc là mình nhồi tay không cũng được. Bây giờ mình bóp cho bột nó kết dính lại. Lúc đầu thì mình có thể thấy nó hơi khô, nhưng mà mình bóp chừng tí xíu nó hút nước thì cái bột nó sẽ mềm và nó ẩm. Nó tạo thành một khối như vậy là được, mình không cần phải nhồi nhiều nha. Rồi Diễm sẽ lấy một cái màng bọc thực phẩm mình gói bột lại cho kín. Rồi bây giờ mình để cho bột nó nghỉ khoảng 30 phút là mình có thể mang mình đi chiên. Đây là bột mà Diễm đã để nghỉ được 30 phút. Cái bột này nó hơi dính vì vậy lúc mà mình cắt mình cứ lót cái màng bọc thực phẩm ở bên dưới cái thớt gỗ nha. Mình cắt cái miếng bột nó có cái độ dày khoảng 1 cho tới 1,5 cm. Đừng có cắt dày quá thì khi mà mình nấu nó nở ra to cũng không có ngon. Mà nếu mà mỏng quá thì nó lại không có giống cái miếng thịt bò kho lắm. Đó, mình cắt như vậy. Và khi mà mình cắt xong mình đừng có để những cái miếng bột nó gần nhau, nó sẽ bị dính lại nha. Đó, mình để rời ra như vậy và mình mang mình đi chiên liền luôn. Chiên thịt bò chay này thì mình không cần phải nhiều dầu ha. Và nhiệt độ sôi của dầu Diễm thấy nó khoảng 160 độ C là được. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm cứ để số 7 mà Diễm chiên. Mình đừng có cho bột vào nhiều cùng một lúc nha. Tối đa là chừng 3 miếng bột là được, tại vì chiên rất là nhanh. Mình trở thiệt là đều cho miếng thịt bò chay này nó nở phồng lên. Như vậy đó là nó đã chiên đủ. Thời gian thì Diễm thấy nó khoảng từ 1 cho tới 1,5 phút, rất là nhanh. Nếu mà mình thấy cái miếng bò chay này nó vàng nhanh quá thì mình hạ lửa xuống. Mình đừng chiên lâu quá thì làm cho cái miếng thịt bò chay này nó dai cũng không có ngon. Đây là Diễm đã chiên xong rồi, để sang một bên. Bây giờ mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Diễm có ở đây là 300g cà rốt đã gọt vỏ rồi. Thì tùy mình thích, mình có thể tỉa hoa hoặc Diễm dùng cái đồ cắt này nè, mình cắt cho nó nhanh. Sau đó mình ngâm cà rốt đã cắt vào trong nước lạnh như vậy lúc mà mình nấu cái cà rốt nó sẽ không có bị nát. Diễm có ở đây là một cây baro. Mình bỏ cái phần rễ này đi, rồi mình cắt một đoạn khoảng chừng 1,5 cm để tí xíu nữa mình xào lên cho nó thơm. Còn cái phần trắng còn lại thì mình cứ cắt ra thành từng đoạn ha. Diễm cân thì nó khoảng 150g. 3 cái khúc này chút nữa khi mà mình nấu mình sẽ cho vào để cho cái nước bò kho nó thơm. Mình mang mình rửa cho sạch nha. Cái phần trắng của baro này thì nó khoảng 10g. Mình băm ra cho nhuyễn nha, để mình mang mình xào lên với lại gia vị cho nó thơm. Tiếp theo Diễm có 20g gừng mình đã gọt vỏ. Gừng này mình cắt ra thành từng lát nha, Diễm cắt ra làm 4 lát. Và Diễm có thêm ở đây là 80g sả cây. Thì bây giờ sả này mình sẽ cắt bỏ cái đoạn đầu của nó đi. Nếu mà mình thấy ở ngoài nó khô quá thì mình cũng bỏ ha.
Rồi mình đập xả ra cho nó dập như vậy, để khi mà mình nấu nó sẽ thơm hơn. Tiếp theo là 15 gram quế. Thì quế này á, trong đây á, mình nên khởi nó ra nha, tại có thể nó có bụi nó dơ, và mình mang mình rửa lại. Và cuối cùng Diễm có 200 gram nấm hương tươi. Nếu mà mình không có thì mình có thể dùng nấm hương khô cũng được. Cái nấm hương này khi mà mình nấu mình ăn nó vừa có độ giòn và nó béo rất là ngon. Diễm cắt ra làm đôi ha. Bắt cái nồi lên bếp nè, mình cho vào đây 3 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình lấy cái ba rô hồi nãy mình đã băm đó, khoảng 10 gram là 1 muỗng canh, mình cho vào. Để lửa trung bình, bây giờ mình chiên cho cái ba rô này nó thơm. Nó thơm và nó vừa vàng là được. Đừng có vàng quá ha, thì lúc này nó dễ bị cháy đó. Khi mà mình nghe thiệt là thơm rồi thì mình cho vào 4 gram bột ngũ vị hương là 2 muỗng cà phê. Bột ngũ vị hương thì Diễm dùng hiệu này. Và Diễm có thêm ở đây là 2 gram bột cà ri. Bột cà ri thì Diễm dùng cái hiệu ông già Ấn Độ này. Có tí xíu bột cà ri làm cho cái mùi bò kho nó thơm hơn rất là nhiều. Mình vẫn giữ lửa trung bình và mình đảo thiệt là nhanh. Khoảng chừng 30 giây à. Như vậy để cho cái ba rô nó không có bị cháy và cái ngũ vị hương và bột cà ri nó thấm vào nó chiên lên thơm lắm. Để tạo màu đỏ tự nhiên cho bò kho thì Diễm có thêm 40 gram cà chua puree. Diễm dùng hiệu này. Cà chua puree này nó vừa tạo màu mà cũng giúp cho cái nước bò kho nó có cái vị chua nhẹ, hấp dẫn hơn. Mình đảo nhanh tay nha, cho cái cà chua này nó tan đều trong dầu. Và lúc này nó cũng ra cái màu đẹp hơn. Rồi mình lấy liền cái thịt bò chay hồi nãy mình chiên rồi đó, mình cho vào và mình đảo đều. Mình vẫn giữ lửa trung bình nha. Khi mà mình thấy cái thịt bò chay này nó thấm đều cái gia vị hết rồi, rất là thơm luôn, thì mới bắt đầu mình cho nước vào. Nước thì mình có thể hầm rau củ để mình lấy cái nước ngọt, hoặc Diễm thích cho cái nước dừa. Thì Diễm có cái hiệu nước dừa này, và cái hiệu nước dừa này nó có đường trong đây, vì vậy nếu mà mình người miền Nam có thể mình ăn mình sẽ thấy thích tại cái vị ngọt đó. Còn nếu mà mình không thích vị ngọt thì mình nên chọn cái nước dừa mà nó không có cho đường ha. Với công thức hôm nay thì mình cần 1 lít nước dừa tươi, còn nếu mà mình dùng nước hầm rau củ thì mình cũng cần 1 lít luôn. Cho nước dừa vào rồi thì mình đảo lên cho đều ha, tránh cho cái gia vị ở dưới nó bị cháy đó. Rồi mình cho cà rốt vào nè. Tiếp theo mình sẽ cho sả mình đã đập dập, 4 lát gừng. Rồi mình cho quế nè. Và cuối cùng là mình cho ba rô, hồi nãy mình cắt khúc và mình đã rửa sạch. Dùng đũa đó mình đảo đều lên tí xíu ha. Rồi mình nêm trước vào đây 2 muỗng cà phê muối, tí xíu nữa mình nêm lại, nếu mà lạc thì mình nêm thêm. 3 muỗng cà phê hạt nêm nấm. Hạt nêm nấm thì Diễm dùng hiệu của Maggi nha. Nếu mà mình không có hiệu này thì mình dùng hiệu hạt nêm chai khác cũng được. Rồi bây giờ mình để cái lửa lớn để cho cái nồi bò kho này nó sôi lên. Khi bò kho sôi thì nó sẽ có bọt. Mình dùng muỗng mình hớt bọt cho sạch ha. Rồi mình hạ xuống lửa trung bình hoặc là trung bình nhỏ. Và mình giữ làm sao cho cái nồi bò kho này nó sôi nhẹ thôi. Mình sẽ nấu trong khoảng thời gian là 20 phút và mình không đậy nắp nha. Mình đừng có để cho cái nồi bò kho này nó sôi quá thì cái nước nó nhanh cạn, Diễm lưu ý chỗ này. Thỉnh thoảng mình tới mình đảo đều nha, tại vì cái thịt bò chay khi mà cho vào nước nó sẽ nở và nó nổi lên trên. Mình đảo lên cho nó đều. Sau 20 phút thì mình sẽ vớt sả nè. Tiếp theo là ba rô. Rồi mình vớt cái quế nè, gừng ra khỏi cái nồi bò kho luôn ha. Mình nấu lâu quá đó, cái quế nó dễ làm cho cái bò kho nó có cái vị đắng. Sau khi vớt ra hết rồi thì bây giờ mình sẽ nếm lại nha. Diễm nếm thì Diễm thấy Diễm sẽ cho thêm 1/2 muỗng cà phê muối nữa. Cái này mình ăn mình chấm với bánh mì, vì vậy mình nêm cho nó đậm đà chút. Rồi mình cho nấm vào ha. Mình để cái lửa lớn nha, cho nước nó sôi rồi mình cho nấm vào. Mình đảo đều và mình nấu thêm khoảng chừng 3 phút nữa là mình đã xong nồi bò kho rồi. Cho nấm vào thì mình không có nên nấu lâu, tại vì nấm dễ bị co lại đó. Bò kho chay này mình ăn nóng mới ngon. Nếu mà mình để nguội thì cái thịt bò chay nó sẽ co lại. Nhưng mà mình hâm nóng lên thì nó nở ra. Rau ăn kèm với bò kho đó thì mình sẽ có lá quế nè và ngò gai.
Nếu mà mình ăn cay á, mình có thể cho thêm ớt cắt lát vào. Khi ăn á, thì mình múc ra chén rồi mình cho lá quế, mình cho ngò gai. Và công thức này á, Diễm nấu để mình ăn chung với bánh mì ha. Bánh mì vừa nướng lên, nóng giòn thơm, chấm vào trong cái nước bò kho, ngon lắm luôn. Bò kho này á, ngoài ăn với bánh mì, mình có thể nấu cái nước nhiều hơn để mình ăn chung với lại hủ tiếu cũng rất là ngon luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bò kho chay. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.